Xin chào các bạn, cô giáo Trang Elena đây. Nhân dịp năm mới, cô xin cảm ơn tới tất cả những học viên đã và đang học tập tại IELTS. Cảm ơn các bạn đã tin tưởng và lựa chọn IELTS để IELTS có cơ hội được giúp đỡ và được thực hiện sứ mệnh mang tiếng Anh tới mọi miền tổ quốc của mình. Cảm ơn các bạn đã cho IELTS được cơ hội đồng hành cùng với các bạn trên quãng đường chinh phục tiếng Anh. Chúc các bạn có một năm mới an khang thịnh vượng, cầu được ước thấy và nhất định sẽ phải nói được tiếng Anh trôi chảy để người khác phải wow về mình. Hy vọng trong năm mới các bạn sẽ vẫn luôn đồng hành và tin tưởng IELTS. Đội ngũ IELTS nhất định sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Sending this message across the miles, wish you lots of love and joy, good health, good luck and much happiness throughout the year. Happy New Year!